Bát mì chót màu hồng siêu ngon luôn. Tớ cũng có mì chót màu đen siêu cay luôn. Kẹo mèo tôm siêu to khổng lồ. Tớ cũng có mèo tôm màu đen luôn nha. Thế cậu có son môi màu hồng không? Này, son môi đâu phải đồ ăn đâu, thua rồi. Ai bảo thế, cắt được luôn. Tớ cũng có kẹo quái vật màu đen luôn nha. Thế cậu có trà sữa màu hồng không? Tớ có hẳn trà sữa màu đen luôn này.